Phó Minh Nhiên. Châu Thư Nghiệp, vợ của Phó Minh Nhiên. Hắn ta làm sao lại ở đây? Chúng tôi kết hôn đã 5 năm. Lần đầu gặp mặt lại là trên giường. Tên này rốt cuộc đêm qua coi tôi là cái gì? Heo ủi cải trắng cũng chẳng ủi kiểu này. Tốn bao tâm cơ leo lên giường tôi. Chẳng lẽ không muốn nói gì rồi hãy đi sao? Phó tiên sinh, tôi nghĩ ngài có lẽ đã hiểu lầm rồi. Phó tiên sinh, quả nhiên đã biết từ sớm thân phận của tôi. Thôi được rồi, cái này coi như là bồi thường cho cô. Nhưng mà cô nhớ kỹ, nếu chuyện đêm qua mà cô dám để người thứ ba biết được, tôi sẽ khiến cô sống không yên thân. Hắn ta vậy mà không nhận ra tôi. Cũng phải. Dù sao năm đó, lúc đăng ký kết hôn, hắn cũng chưa từng nhìn thẳng vào tôi. Làm sao có thể còn nhớ được dung mạo của người vợ này chứ? Phó tiên sinh, ngài cũng không cần phải dọa tôi. Dù sao chuyện tối qua đối với tôi cũng chẳng vẻ vang gì. Tạm biệt. Không đúng, là vĩnh biệt mới phải. Sếp, ngài và Châu tiểu thư sau khi về nước, hai người thậm chí chưa từng gặp mặt, lại ly hôn. Nếu ông cụ biết chuyện, liệu có... Nhà họ Châu từng cứu ông nội tôi, nhưng 5 năm qua, người đàn bà ham hư vinh đó từ nhà họ Phó bọn tôi lấy đi còn ít đồ sao. Hơn nữa, cuộc hôn nhân này vốn dĩ chỉ là trò cười, kéo dài thêm một ngày tôi đều thấy ghê tởm. Thật không biết người phụ nữ tên Angela kia nghĩ thế nào nữa. Bàn chuyện lại chọn ở chỗ này. Thôi, vốn dĩ chỉ là hợp tác một lần, cũng không cần để ý mấy chuyện này. Xin lỗi, tôi không cố ý. Là anh, là cô. Cô đến đây là để làm việc. Gặp khách hàng bàn chuyện, có lẽ coi như là đi làm. Vâng Phó tiên sinh, khách hàng của tôi đã đến rồi. Vừa rồi hơi vội, cho nên mới... Tóm lại, tôi thực sự rất xin lỗi. Thì ra, cô ta là loại đàn bà như vậy. Làm nghề của mấy cô kiếm được bộ tiền nhỉ? Cũng tạm. Cái này chủ yếu là phải xem thâm niên. Làm cái này mà cũng cần xem thâm niên sao? Dĩ nhiên rồi. Thật là không thể nói lý lẽ được. Không thể nói lý lẽ là sao? Chờ chút đã. Phó tiên sinh, nghề của chúng tôi cũng là công việc cần kỹ thuật. Vất vả lắm đấy, được chưa? Công việc cần kỹ thuật. Vất vả lắm đấy. Công việc kỹ thuật sao? Làm cái quái gì vậy? Sao lại có vẻ khinh người như thế? Phó tiên sinh, ngài có thể đi hỏi thăm xem, tôi trong ngành này vẫn có chút danh tiếng. Hơn nữa, cho đến nay, chỉ cần là khách hàng tôi phục vụ thì không có ai sau đó nói là không hài lòng cả. Vậy cô còn là tay lão luyện rồi. Dĩ nhiên rồi. Nếu tôi là lần đầu thì sao có thể có mức phí phục vụ cao như vậy được? Phí phục vụ phải theo giá thị trường hiện nay mà nói, nhìn cỡ nào cũng phải 100.000 khởi điểm chứ. Hôm nay hơi khác một chút. Hôm nay cái này mở miệng ra là sau thuế mấy triệu. Sau khi ngủ mấy triệu. Cô, khó trách hôm qua cô ta thậm chí còn không nhặt cái thẻ đó. Thì ra là thấy tôi trả ít quá. Alo ông chủ, tổ tông nhỏ của tôi ơi, cô đừng có làm tôi thót tim nữa được không? Tôi đã đến dưới lầu rồi. Vậy thì mau lên đi. Khách hàng đợi cô nửa tiếng đồng hồ rồi đấy. Được rồi, tôi lên ngay đây. Tiêu tiên sinh, sắp đến rồi. Ông chủ, Angela, cuối cùng cô cũng đến rồi. Xin lỗi,
Tôi vừa rồi trên đường hơi. Thôi được rồi. Tôi xin giới thiệu trước. Tiêu tiên sinh. Vị này nổi tiếng ở thành phố A. Làm các vụ kiện ly hôn, chưa bao giờ thất bại. Angela. Angela, vị này là Tiêu tiên sinh. Nào, mời ngồi. Là ảo giác sao? Cứ thấy Angela này hình như hơi quen mắt. Tiêu tiên sinh, Angela đã đến rồi. Vị đại gia mà ngài nói đó, ông ta. Hai vị, xin vui lòng đợi một chút. Tôi đi gọi điện cho ông chủ. Được. Đây, cái này là... Đây là tư liệu của người ủy thác mà Tiêu tiên sinh vừa đưa cho tôi. Nhân lúc này, cô xem nhanh đi. Vâng. Phó Minh Nhiên. Ông chủ, người ủy thác mà ngài nói, vậy mà là hắn. Sau khi tôi biết người ủy thác là Phó Minh Nhiên, giống như cô, cầm tôi sắp rớt xuống đất. Nhưng sau đó tôi nghĩ lại cũng đúng. Dù sao cũng là phí luật sư 10 triệu. Ngoài vị này của tập đoàn Phó Thị, người thừa kế duy nhất, còn ai có thể chi trả mức giá này chứ? Chồng tôi lại chi 10 triệu để thuê tôi giúp anh ta xử lý vụ ly hôn. Chuyện này là sao? Tiêu tiên sinh, sếp Phó anh ấy. Xin lỗi, sếp của chúng tôi, anh ấy có việc đột xuất, nên là... Chẳng lẽ là cuộc điện thoại vừa rồi? Tuy nhiên, sếp của chúng tôi cũng đã dặn dò, chỉ cần Angela tiểu thư có thể khiến đối phương ra đi tay trắng, và về sau không còn bất kỳ dính dáng gì đến Phó gia, thì việc gặp mặt hay không cũng không còn quan trọng nữa. Ra đi tay trắng. Tên tự cao tự đại này sẽ không nghĩ rằng lúc trước tôi lấy anh ta là vì tiền của Phó gia chứ. Angela tiểu thư, cô vừa nói gì? Tiêu tiên sinh phải không? Làm ơn chuyển lời đến sếp của anh. Vụ kiện này, ai thích xử lý thì xử lý. Tôi không hầu hạ nữa. Angela, chuyện gì thế này? Chờ chút, bình tĩnh nào. Angela, Minh Nhiên ca ca, không ngờ anh thật sự đến. Em quả thật rất vui. Lương Bánh Chăn, mối tình đầu của Phó Minh Nhiên. Xin lỗi, tôi không cố ý. Minh Nhiên ca ca. Minh Nhiên ca ca. Anh ơi, sao anh có vẻ không được vui vậy? Có phải vì em đã làm gì không tốt không? Không có, chỉ là hơi mệt thôi. Ăn cơm trước đi. Đúng rồi, sao em lại đột ngột về nước vậy? Vì em nhớ anh. Xin lỗi đã làm phiền. Hai vị cứ tự nhiên. Minh Nhiên ca ca, anh còn nhớ món em thích nhất là trứng cá muối. Minh Nhiên ca ca, anh đối với em thật tốt quá. $50 triệu. Số tiền này vừa tới, không chỉ văn phòng luật chúng ta được cứu, mà tôi và chị dâu cũng được cứu luôn. Sếp thật sự rất yêu vợ mình. Còn tôi... Sếp, tôi đưa ngài về nhà trước đã. Cẩn thận. Được. Minh Nhiên ca, em nói cho anh biết nhé. Trứng cá muối ở nhà hàng trên lầu này ngon lắm đó. Em thích là tốt rồi. Sao thế này? Bẩn quá đi được. Xin lỗi. Hôm nay sếp của chúng tôi... Không được. Nếu để Phó Minh Nhiên biết sếp chúng tôi sai xỉn thế này, sẽ tưởng văn phòng luật chúng tôi không đứng đắn. Lúc đó không chỉ văn phòng luật tiêu đời, mà cả sếp và vợ sếp nữa. Phải nhanh chóng nghĩ ra cái cớ mới được. Con hồ ly tinh này
Hôm nay bà cuối cùng cũng tóm được mày rồi. Xin lỗi cô, Trương phu nhân, cô hiểu lầm rồi. Thật ra đây là sếp của... Mày câm mồm cho tao. Cô không sao chứ? Tốt lắm. Mày còn dám trước mặt tao xót xa con tiểu tam này hả? Vợ ơi, em nghe anh giải thích. Mọi chuyện không như em nghĩ đâu. Giải thích? Hai người ôm nhau rồi còn gì? Còn giải thích gì nữa? Còn mày, tao cảnh cáo mày, đàn bà phá hoại gia đình người khác sẽ bị trời phạt đấy. Tôi bị trời phạt. Tiểu tổ tông, em đừng làm loạn nữa. Em nghe anh giải thích, em ơi. Giải thích cái gì mà giải thích? Nói, có phải con đàn bà này chủ động câu dẫn anh không? Nhìn cũng có vài phần nhan sắc. Không ngờ lại là loại phá hoại gia đình người khác. Đồ tiểu tam. Rốt cuộc là ai câu dẫn ai? Xin lỗi, tất cả đều là lỗi của tôi. Cô đi trước đi. Lát nữa tôi sẽ giải thích rõ ràng cho cô ấy. Chúng ta đi thôi. Sếp Trương. Alo sếp. Angela, tối qua thực sự xin lỗi. Tôi không ngờ vợ tôi lại. Nhưng cô yên tâm, tôi đã nói hết với cô ấy, giải thích rõ ràng rồi. Hơn nữa, cô ấy còn muốn mời cô đi ăn. Đích thân xin lỗi cô. Chuyện xin lỗi thì thôi, bây giờ tôi chỉ muốn ngủ. Thôi nhé, chờ chút. Có chuyện này tôi thực sự cần làm phiền cô một chút. Chuyện gì? Phó tổng của tập đoàn Phó Thị, chính là vị kim chủ bỏ ra 50 triệu nhờ cô làm luật sư bào chữa cho hắn ta. Bảo cô lát nữa đến công ty hắn ta một chuyến, muốn trực tiếp nói chuyện với cô một số chi tiết. Cái gì? Hóa ra đây chính là tập đoàn Phó Thị. Quả nhiên bề thế. Chỉ là không biết lát nữa Phó Minh Nhiên biết được người lên giường với hắn ta hôm trước chính là luật sư đại diện cho vụ ly hôn của hắn ta, sẽ là vẻ mặt như thế nào? Sao lại là cô? Thật sự là cô. Chăn chăn, cô quen cái con nhà quê này sao? Tôi đường đường là đại tiểu thư nhà Lương, sao có thể quen cái con tiểu tam này chứ? Tiểu tam, đừng nói, chính là cái tướng hồ ly tinh, thật sự có tố chất làm tiểu tam. Này, tôi nói này, ở đây là tập đoàn Phó Thị đấy. Cô đến đây, chẳng lẽ cũng có lão già của cô ở đây sao? Nói lại lần nữa, tôi không phải tiểu tam. Vậy nên xin cô ăn nói cho đàng hoàng. Đàng hoàng? Cô cũng xứng sao? Cô... Thôi bỏ đi, vẫn là công việc quan trọng hơn. Tôi còn có việc, xin nhường đường. Khoan đã, cô nhìn cho rõ đi. Đây là tập đoàn Phó Thị đấy, là nơi tiểu tam như cô muốn đến là đến được sao? Lương tiểu thư, cô đến rồi. Cô đến thật đúng lúc. Tống cổ con tiểu tam, phá hoại hôn nhân của người khác, ra ngoài cho tôi. Làm phiền cô ra ngoài. Phó Thị chúng tôi không hoan nghênh cô, tôi đã nói rồi. Tôi không phải tiểu tam, đâu có tên trộm nào tự nhận mình là trộm đâu. Hơn nữa, nếu Lương tiểu thư đã bảo cô rời đi thì cô mau chóng rời đi đi. Nếu không đi, tôi sẽ gọi bảo vệ đấy. Phó Thị các người thật là bá đạo. Nếu có một ngày tôi trở thành bà chủ của Phó Thị, nhất định sẽ đuổi hết lũ sâu mọt này đi hết. Bảo vệ. Lương tiểu thư nói rồi, ném cô ta ra ngoài cho tôi. Buông tôi ra. Nếu Phó Minh Nhiên biết được, tuyệt đối sẽ không tha cho các người. Cô quen phó tổng của chúng tôi sao?
Ông chủ, anh cứ lo việc của anh đi. Vâng. Lương tiểu thư, cô ta lại quen biết phó tổng. Cái này, quen biết thì đã sao? Chẳng lẽ phó tổng sẽ vì một con tiểu tam mà trách cứ vị hôn thê của mình sao? Vị hôn thê? Thì ra Phó Minh Nhiên nôn nóng muốn ly hôn như vậy là vì cô ta. Và lại, phó tổng chính là người thừa kế duy nhất của tập đoàn Phó Thị, Bạch Mã Hoàng tử, đẳng cấp nhất quốc nội. Sao có thể quen biết loại đàn bà như cô? Cũng chỉ có chăn chăn chúng ta công chúa như vậy mới xứng đôi. Cũng đúng. Mau tống cổ cô ta ra ngoài. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Vòng tay ông nội tặng tôi. Phó tổng, ngài đến rồi. Minh Nhiên ca ca. Minh Nhiên ca ca, hôm nay anh không phải nghỉ sao? Sao lại đột nhiên đến công ty? Hôm nay tôi có hẹn. Cô ta lại còn dám chạy đến công ty tìm tôi. Thật là không thể nói lý. Minh Nhiên ca ca, người đàn bà này hôm qua mới bị bắt gian tại trận, hôm nay lại trơ trẽn nói quen biết anh. Cô ta còn nói là anh bảo cô ta đến. Cứ cố xông vào trong. Đây là công ty, không phải chợ. Ồn ào làm gì? Phó Minh Nhiên, anh dám nói anh thật sự không hề quen biết tôi sao? Minh Nhiên ca ca, chẳng lẽ anh thật sự... Tôi không quen biết. Còn nữa, hôm nay tôi có hẹn với khách quan trọng. Dọn sạch rác rưởi dưới đất rồi hãy đi. Phó Minh Nhiên, sỉ nhục tôi chính là mục đích anh gọi tôi đến đây, có đúng không? Được. Phó Minh Nhiên, anh đi rồi thì đừng hối hận. Vừa rồi còn nói mình quen phó tổng, thế mà cuối cùng phó tổng lại chẳng thèm liếc nhìn cô ta lấy một cái. Thật là không biết xấu hổ. Nếu tôi là cô thì đã đập đầu tự kết liễu rồi. Phó Minh Nhiên, tôi hận anh. Thôi được rồi, đừng dây dưa với người đàn bà này nữa. Mau lôi cổ nó ra ngoài cho ta. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Này cô kia, Lương tiểu thư, còn gì dặn dò nữa không? Minh Nhiên ca ca vừa nói rồi, lát nữa sẽ có khách quý đến, cho nên cô phải dọn sạch sẽ từng chỗ con tiểu tam này đã dẫm lên. Nghe rõ chưa? Vâng, tôi nhất định sẽ tự tay lau dọn. Đứng lại. Nói người khác là tiểu tam, cũng nên xem lại bản thân mình là cái thá gì. Cô nói gì? Chẳng lẽ tôi nói sai sao? Phó Minh Nhiên kết hôn 5 năm, đến nay vẫn chưa ly hôn. Vậy mà ngươi lại luôn miệng gọi Minh Nhiên ca ca. Xin hỏi Lương tiểu thư, việc này có được tính là tiểu tam không? Đồ tiện nhân này, ta... Ngươi dám đánh ta? Cho phép ngươi cắn người thì không cho phép người khác phản kháng sao? Chẳng lẽ đây là cái gọi là khí chất của những người nổi tiếng sao? Hay cho cái miệng mồm nhanh nhẩu. Hôm nay ta nhất định phải trước mặt mọi người xé rách quần áo của ngươi. Lên. Buông tôi ra. Dừng tay. Đan Hạo Lộ, học trưởng Châu Thư Niệm.
Ngươi là ai? Học trưởng. Cô không sao chứ? Chăn chăn, anh ta hình như là người nhà họ Đan. Đan Hạo Lộ. Anh ta tới đây làm gì? Nhìn bộ dạng lo lắng này, chẳng lẽ cũng có gian tình với nữ nhân này? Tôi đưa cô đến bệnh viện trước nhé. Khoan đã. Đan Hạo Lộ, cho dù ngươi là nhị thiếu gia nhà họ Đan thì đã sao? Đừng quên, cô ấy đắc tội chính là Minh Nhiên ca ca. Vậy thì ngươi hãy để Phó Minh Nhiên tự mình đến bệnh viện tìm ta. Ngươi, đi thôi. Học trưởng, vừa rồi cảm ơn anh. Không có gì. Còn cô, sao lại vô cớ chọc giận Phó Minh Nhiên? Người đó không hề đơn giản đâu. Tôi phải giải thích với học trưởng thế nào đây? Thôi, tôi vẫn nên đưa cô đến bệnh viện trước. Được. Vân Phi, tôi không phải đã bảo cậu hẹn luật sư tên Angela đến công ty sao? Sao vẫn chưa tới? Cô ấy nói đã xuất phát từ lâu rồi, nhưng không biết vì sao bây giờ vẫn chưa đến. Thôi được rồi, tôi còn có cuộc họp. Cậu thay tôi nhắn lại với cô ấy. Trong vòng 3 ngày phải khiến nhà họ Châu đồng ý ly hôn. Nếu không thì tiền luật sư tôi sẽ không trả một xu nào hết. Còn nữa, tăng tốc kế hoạch thu mua nhà họ Châu. Vâng. Nhà họ Phó đã lên tiếng, chỉ cần ai hợp tác với nhà họ Châu sẽ bị đưa vào danh sách đen của nhà họ Phó mãi mãi. Vậy nên lão Châu, đừng trách anh em không nể tình xưa nhé. Lão Lưu, lão Lưu, lão Lưu. Đây đã là khách hàng thứ 16 muốn cắt đứt hợp tác với nhà họ Châu trong ngày hôm nay rồi. Nếu cứ tiếp tục như vậy, nhà họ Châu chúng ta tiêu đời mất thôi. Không phải do em gái con Châu Thư Niệm sao? Nếu cô ta có thể lấy lòng được Phó thiếu gia thì nhà họ Châu chúng ta sao có thể rơi vào tình cảnh này chứ? Tôi đi tìm cô ta đây. Quay lại đây cho tôi. Cha, dù sao thì con bé cũng là con gái ruột của cha. Mọi người lui xuống trước đi. Việc công ty, cha sẽ nghĩ cách. Cha. Học trưởng, tay tôi đã băng bó xong rồi, thì không cần phải nằm viện nữa chứ. Em biết gì chứ? Nhỡ đâu bị uốn ván thì sao? Nhưng mà cái gì chứ? Bây giờ tôi là bác sĩ, em là bệnh nhân. Em nói xem, là bác sĩ nghe bệnh nhân hay là bệnh nhân nghe bác sĩ? Thôi được rồi, tôi còn có một ca phẫu thuật phải làm. Em cứ nghỉ ngơi trước đi, lát nữa tôi lại đến thăm em. Vâng, cảm ơn học trưởng. Đều tại Phó Minh Nhiên, tên khốn nạn đó đã làm vỡ món đồ kỷ niệm duy nhất mà ông nội để lại cho tôi. Không biết có sửa được không nữa. Mẹ, nhà họ Châu chúng ta đã đến nước này rồi. Lão già, lão khọm già đó vẫn còn bênh vực Châu Thư Niệm. Thật quá đáng. Đối với ông ta, mẹ con mình chỉ là người ngoài. Chỉ có Châu Thư Niệm nha đầu đó mới là người thân ruột thịt duy nhất của ông ta trên thế giới này. Vậy phải làm gì? Không cần công ty nữa sao? Chúng ta trơ mắt nhìn nhà họ Châu sụp đổ sao? Làm sao có thể? Mẹ vất vả bao nhiêu năm, chẳng phải uổng phí sao? Mẹ, vẫn là mẹ đủ ác. Angela, đáng lẽ lúc đó tôi nên nghe lời cô, không nên giao vụ án của Trần Vạn Hâm cho Lucy. Bây giờ Lucy không chỉ làm hỏng dự án, mà còn bắt văn phòng luật sư bồi thường 2 triệu phí tổn thất. Trần Tổng, Angela tiểu thư. Angela tiểu thư,
Cô càng ngày càng xinh đẹp. Tay cô sao lại bị thương vậy? Để tôi xem nào. Tôi không sao. Phó tổng, hôm nay ngài rảnh rỗi đến câu lạc bộ Vạn Gia của chúng tôi vậy? Hoan nghênh. Đúng rồi, Phó tổng, tôi xin giới thiệu với ngài. Vị này chính là nổi tiếng khắp nơi. Không cần đâu. Buổi sáng vừa mới đến công ty tôi làm loạn một trận, buổi chiều lại xuất hiện ở đây. Cô thật đúng là tận tâm với công việc. Phó tổng thật biết nói đùa. Dù sao cũng không phải ai cũng có thể giống như ngài. Từ nhỏ đã ngậm thìa vàng mà lớn lên. Cô. Phó tổng. Angela tiểu thư. Cô vậy mà lại quen biết phó tổng. Hai người. Chẳng lẽ... Trần tổng, ngài hiểu lầm rồi. Tôi với anh ta không thân. Không thân là tốt rồi. Đây, mời vào trong. Angela tiểu thư, cô nghỉ ngơi một chút đi. Tôi đi tắm đã. Lát nữa, chúng ta lại bàn chuyện chính sự. Trần Vạn Hâm này nổi tiếng là háo sắc. May mà ta đã chuẩn bị trước. Nhưng sao Phó Minh Nhiên cũng đến đây? Chẳng lẽ hắn ta và Vạn Gia Địa Ốc cũng có hợp tác? Thôi kệ, hắn đến thì đến. Dù sao cũng chẳng liên quan đến ta. Phó Minh Nhiên, ngươi dám nói người thật sự không chút nào nhận ra ta sao? Minh Nhiên ca ca, chẳng lẽ huynh thật sự... Ta không quen cô. Phó thiếu gia, đến mà cũng không nói tiếng nào. Phải để thuộc hạ của tôi báo cho tôi biết ngài ở đây. Sao thế, nhìn dáng vẻ của ngài, đường đường phó gia đại thiếu gia, mà cũng có lúc ủ rũ thế này. Không phải chứ? Chẳng lẽ thật sự ủ rũ rồi? Thôi nào, mau nói cho ta nghe, để ta thánh tình yêu này phân tích giúp cho. Ta hỏi ngươi, nếu ngươi đem lần đầu tiên của mình cho một người đàn bà không được trong sạch, nhưng sau đó ngươi lại vẫn cứ nhớ về nàng ta, tình huống này có bình thường không? Chuyện này có gì đâu, ai chẳng hoài niệm về lần đầu của mình chứ. Nhưng lần đầu tiên mà trao cho loại đàn bà này thì đúng là hơi bi thảm. Phó thiếu gia, ngài nói chẳng lẽ là chính mình đấy chứ? Sao hai người lại đến đây? Đây chính là căn phòng có giá mấy chục ngàn một đêm đấy. Ngay cả ta cũng chưa từng được hưởng thụ. Vậy mà để cho con tiện nhân chiếm của hời này rồi. Mẹ, chẳng phải tất cả đều nhờ Trần tổng để ý đến muội muội sao? Trần tổng, Trần Vạn Hâm, các người. Châu Thư Niệm, nói thật cho cô biết, hôm nay cô xuất hiện ở đây đều là do mẹ con tôi sắp đặt. Các người, tình hình ở trong nhà hiện giờ ra sao? Không cần tôi nói, cô cũng rõ chứ. Phó gia chắc chắn là không trông cậy được nữa rồi. Vì vậy, mẹ con tôi quyết định thà rằng từ bỏ cái cây đại thụ Phó gia này, chuyển hướng sang Vạn Gia Địa Ốc. Trần tổng tuy không phải là người đứng đầu Vạn Gia Địa Ốc, nhưng dù sao cũng coi như là nắm giữ quyền lực. Mấu chốt là lại vô cùng si mê cô. Cô xem, ngay cả căn phòng tổng thống có giá mấy chục vạn một đêm này cũng bằng lòng thuê cho cô. Muội muội, vì Châu gia chúng ta đành phải làm khó cô rồi. Ngươi còn nói nhảm với cô ta làm gì? Mau ra tay đi.
chỉ với chút trò mèo này còn muốn hại ta. Nghỉ đi nhé. Phó thiếu gia, hôm nay tôi có một nhóm. Các cô em mọi mặt đều rất được. Hay là thế này, tôi dẫn ngài đi xả chút. Đi nào. Muốn đi thì ngươi đi đi. Ta không hứng thú với mấy thứ này. Phó thiếu gia, tình sầu thì phải dùng tình trị. Ngài nghe tôi, chúng ta cứ đi xem trước đã. Nếu không có ai vừa ý, tôi lại lên đây uống rượu với ngài. Đi thôi. Đi thôi. Angela ơi, không ngờ ngươi vẫn rơi vào tay ta. Điều này không chỉ nhờ vào mẹ ngươi tham lam vô độ, mà còn nhờ vào ngươi có một đồng nghiệp tốt. Đừng, van xin ngươi. Đừng. Bây giờ nói đừng. Muộn rồi. Chồng ơi, chồng ơi cứu em. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay dù Ngọc Hoàng Đại Đế có đến cũng không cứu được ngươi. Cưng ơi, ngươi cứ từ từ hưởng thụ đi. Người ở đây của các ngươi sao cứ lén lút vậy? Hai người đó không phải người của tôi. Cứu mạng. Cứu mạng. Âm thanh gì vậy? Cứu mạng. Không ổn rồi. Dừng tay. Thiếu Đông gia, ngươi đồ xúc sinh. Cô không sao chứ? Chồng ơi, cuối cùng chàng cũng đến cứu thiếp rồi. Nhanh, sắp xếp xe đi bệnh viện. Sao nhiều người thế, Phó thiếu? Vừa rồi còn nhắc tới cậu đấy. Nhanh ngồi đi. Cậu chính là Phó tổng sao? Chào cậu. Có chút việc muốn tìm cậu. Cậu lại đây cho tôi. Đi đâu vậy? Có việc. Nói với cậu. Không phải Phó Minh Nhiên. Tên họ Trần đó tôi đã tống vào nhà giam rồi. Cậu lại làm trò gì thế? Thiếu Cường, cậu biết không? Cô ấy không. Không. Không cái gì? Cậu đang nói gì vậy? Người phụ nữ cướp mất lần đầu của tôi đó, cô ấy không phải loại người không giữ mình. Cô ấy không phải loại người mà cậu và tôi tưởng tượng đâu. Cậu hiểu không? Vì vậy sau đó tôi vẫn luôn nghĩ về cô ấy. Tình huống này rất bình thường, đúng không? Tình huống này bình thường hay không? Tôi không biết. Nhưng hiện tại tôi rất chắc chắn. Cậu hiện tại rất không bình thường. Cô ấy không phải. Cô ấy không phải loại phụ nữ đó. Không phải. Yêu đương thật đáng sợ. Phó tiên sinh, nghề của chúng tôi cũng là nghề kỹ thuật, rất vất vả, được không? Ngài có thể đi hỏi thăm. Tôi trong ngành này cũng có chút danh tiếng. Theo giá thị trường hiện nay mà nói, ít nhất cũng phải 100.000. Thì ra, cô ấy vẫn luôn nói đến luật sư. Ông chủ luật sư. Luật sư gì? Không có gì. Cậu đi chuẩn bị xe. Tôi muốn đến bệnh viện. Ông chủ, ngài thấy không khỏe sao? Bảo cậu chuẩn bị xe thì chuẩn bị. Lắm lời để làm gì? Đã biết rồi. Kỳ lạ. Sao có cảm giác sếp hôm nay hơi khác nhỉ? Thủ tục xuất viện, phiền cô làm giúp nhé. Được. Học trưởng, lần này lại làm phiền anh rồi. Tôi cũng không biết phải cảm ơn anh thế nào nữa. Muốn cảm ơn tôi sao? Mời tôi một bữa đi, thế nào? Được. Tôi hỏi anh, hôm nay tôi mặc thế này được không? Ông chủ, trong mắt tôi, mỗi ngày ngài đều đẹp trai nhất. Khá lắm, biết nói chuyện. Bên kia chẳng phải là Angela sao? Người bên cạnh cô ta trông quen quen. Chẳng lẽ là bạn trai của cô ta sao? Bạn trai? Sao có thể chứ? Tôi thực ra đã kết hôn rồi.
Anh ta chính là chồng của Angela. Ông chủ. Angela. Đúng là cô thật. Cô mà cũng xứng đến nhà hàng sang trọng này ăn sao? Không đúng, tôi nhớ ra rồi. Chẳng lẽ là cô câu được Trần Vạn Hâm lão dê sồng đó? Hắn ta đưa cô đến đây sao? Cô dám đánh tôi? Chồng ơi, cô ta đánh người ta kìa. Nhìn cô cũng có chút nhan sắc. Không ngờ lại thô lỗ thế. Tôi thô lỗ? Anh có muốn hỏi cô ta xem đã làm gì sau lưng tôi không? Cô ta đã làm gì cô? Tôi không quan tâm. Nhưng cô vừa đánh cô ta. Món nợ này cô tính sao đây? Tính nợ hả? Được thôi. Vậy anh nói tôi nghe xem. Anh muốn tính sao? Đơn giản, hoặc là quỳ xuống, dập đầu xin lỗi. Hoặc là lát nữa theo tôi lên phòng, hầu hạ tôi cho tốt. Tôi vui rồi thì chuyện này tôi sẽ bỏ qua. Hay cho một câu sẽ bỏ qua. Anh là ai? Tôi là ai? Anh chưa có tư cách biết. Buồn cười thật. Chồng tôi là Tiêu Nhuận Phát, của trường Đằng Tư Bản, Tiêu tổng đấy. Ngay cả nhà hàng này cũng có cổ phần của ông ấy. Nếu các người biết điều thì tốt nhất là quỳ xuống xin lỗi đi. Nếu không, sao tôi lại không biết nhà hàng này có cái cổ phần của trường Đằng Tư Bản nhỉ? Anh là ai? Tại hạ bất tài, chính là ông chủ nhà hàng này. Cả tôi cũng không biết. Vậy mà dám nói ở đây có cổ phần sao? Bảo an, tống cổ hai người này ra ngoài cho tôi. Vĩnh viễn không cho bọn họ bước vào nhà hàng của tôi. Vâng. Khoan đã. Lucy, dù sao cũng là đồng nghiệp. Cô tốt nhất nên nhớ, người đang làm, trời đang nhìn. Bây giờ Trần Vạn Hâm đã vào tù rồi. Cô nghĩ hắn ta sẽ một mình gánh hết mọi chuyện, hay là sẽ khai ra cả cô để tự bảo vệ mình? Vậy thì sao? Cô đừng quên, anh trai và mẹ cô đều có dính líu đấy. Tôi biết họ cũng dính líu, nhưng dù sao họ cũng là người nhà họ Châu. Còn cô chỉ là một người dân bình thường. Cô nghĩ hắn ta sẽ khai ai? Cô, những kẻ đã làm tổn thương tôi sẽ không tha cho một ai. Vậy nên không lâu nữa đâu, các người sẽ được đoàn tụ thôi. Cô Angela, ngươi sẽ không được mất tử tế đâu. Mẹ, Trần Vạn Hâm với con mụ Lucy kia thế mà lại bị tóm rồi. Nhỡ đâu chúng nó khai ra chúng ta thì sao? Sợ cái gì? Lạc đà gầy còn hơn ngựa béo. Huống hồ chúng ta là người nhà họ Châu. Cho chúng nó 10 lá gan, chúng nó dám sao? Cũng đúng. Mẹ, cẩn tắc vô áy náy mà. Nếu hai đứa ngu ngốc đó thật sự khai ra chúng ta thì sao? Vậy thì cứ để chúng nó vĩnh viễn câm miệng là được rồi sao? Ba, vừa nãy hai người đang nói ai câm miệng là sao vậy? Ông nghe nhầm rồi. Không phải, sắp tới là sinh nhật 50 tuổi của ông sao? Ta liền nghĩ đến việc để Hiếu Đình gọi điện cho Niệm Niệm, bảo nó về nhà một chuyến. Nhưng mà Hiếu Đình nói trước đó nó với Niệm Niệm có chút xích mích, nên Hiếu Đình nói nó không mở lời được. Vậy sao? Nghĩ được như vậy, ba yên tâm rồi. Dù sao Niệm Niệm mới là con gái ruột của ba.
Ông chủ, ông mua cho Lương tiểu thư nhiều quà như vậy, cô ấy biết được, chắc chắn sẽ rất vui. Này ông chủ, đợi tôi với. Thưa ngài muốn cái này phải không? Ngài thật có mắt nhìn. Đây là bảo vật trấn điếm của cửa hàng chúng tôi, được làm từ ngọc bích loại tơ vàng, nguyên chất nhất, vùng Phagan, lại do bậc thầy quốc tế chế tác. Cả nước chỉ có duy nhất một chiếc này. Ông chủ, ông chẳng phải đã mua cho Lương tiểu thư một chiếc vòng rồi sao? Sao còn? Ai nói tôi mua cho cô ta? Tiểu thư, nếu cô còn làm ầm lên nữa, chúng tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Rõ ràng là các người ngồi đó hét giá. Cô nói phải có lương tâm chứ. Cái vòng của cô vỡ nát thế này, chúng tôi chịu sửa cho là tốt lắm rồi. Vậy mà còn chê đắt. Đúng đấy, không có tiền thì xuống gầm cầu mua lọ keo 502 mà dán, cho tiết kiệm. Mấy người làm sao vậy? Hóa ra là phó tổng. Phó tổng, sao ngài lại ở đây? Tôi tiện đường mua đồ. Đúng không? Vâng. Đúng rồi, cô ấy làm sao vậy? Cũng không có gì, chỉ là cô này muốn sửa cái vòng ở đây, nhưng lại chê đắt. Phó tiên sinh, thật ra thì cái vòng hình như là bị vỡ ở công ty tôi. Là chủ, bồi thường một chút cũng là điều nên làm, phải không? Phải. Quẹt thẻ. Phó tổng, thẻ của ngài đây. Tiểu thư, 2 tuần sau cô cứ cầm tờ hóa đơn nhỏ này đến lấy là được. Cảm ơn. Vậy chúng ta đi trước nhé. Phó tổng đẹp trai quá, đúng là có trách nhiệm, thích lắm. Phó tiên sinh, vừa rồi cảm ơn anh nhé. Không có gì. Phó tiên sinh, mắt không được, thoải mái lắm phải không? Phải rồi. Cô xem, sắp đến giờ ăn rồi. Tôi nhớ, gần đây có một nhà hàng khá ngon, hay là chúng ta đi ăn nhé? Ăn cơm sao? Tiện thể bàn chuyện vụ án. Vậy cũng được. Bước này của ông chủ, sao mà xem không hiểu? Chăn chăn, lại nếm thử xem. Ta nhớ con đó, hồi nhỏ thích ăn món này nhất. Dì Vương, con no rồi. Sao con mới ăn có chút xíu vậy? Có phải chỗ nào không khỏe không? Không có, dì Vương. Chăn chăn, dì biết tấm lòng của con dành cho Minh Nhiên, nhưng mà có vài chuyện không thể vội vàng được. Hơn nữa, Minh Nhiên bây giờ chẳng phải cũng đang tìm luật sư xử lý vụ kiện ly hôn sao? Vậy nên con đừng vội. Thật ra không phải vậy đâu, dì Vương. Con thật ra sợ Minh Nhiên ca. Anh ấy đã có người mình thích. Không thể nào. Bây giờ ta sẽ gọi điện cho nó. Cái này, cái này, còn cả cái này nữa. Mỗi món lấy 2 phần. Vâng, phó tổng, ngài đợi một lát. Phó tiên sinh, chỉ là bàn công việc thôi mà, không cần gọi nhiều thế đâu. Xét theo một nghĩa nào đó, cô là nhân viên của tôi, là chủ, không thể để nhân viên đói bụng mà bàn công việc được. Vậy cũng được. Đợi một chút. Sao vậy? Có cái gì dính ở đây này?
Sao mặt cô đỏ thế? Tôi... Mẹ... Xin lỗi, tôi nghe điện thoại chút. Tên Phó Minh Nhiên khốn nạn này đúng là biết cách tán gái. Cái gì? Con tiện nhân Angela đó chính là vợ đã kết hôn 5 năm với Phó Minh Nhiên sao? Phó Minh Nhiên hận nhà họ Châu đến mức nào chắc cô cũng biết. Nếu để Phó Minh Nhiên biết Angela chính là Châu Thư Niệm, cô nghĩ với tính cách của Phó Minh Nhiên anh ta sẽ cho phép một người phụ nữ luôn lừa dối mình ở lại bên cạnh sao? Còn cô, lúc đó nên làm gì? Chắc không cần tôi phải dạy cô nữa chứ. Hóa ra là cô, Châu Thư Niệm. Cô giả mạo thân phận lừa gạt Minh Nhiên ca ca thì thôi đi, bây giờ còn dám theo dõi chúng tôi nữa. Cô có phải quá trơ trẽn rồi không? Phó Minh Nhiên, em không cố ý. Chúng ta đi. Châu Thư Niệm, hai người vốn dĩ là sẽ ly hôn. Anh ấy hận mày 1 phần cũng là hận, hận 10 phần cũng là hận. Sao còn đau lòng? Niệm Niệm, sao cô lại ở đây? Phòng tôi đặt ở. Em xin lỗi học trưởng, hôm nay em hơi khó chịu. Xin lỗi, không thể ăn cơm cùng anh được. Niệm Niệm, ông chủ, ông nội. Niệm Niệm đâu? Nó rõ ràng đã hứa đến đón tôi, sao lại không đến? Nói, mày lại bắt nạt nó rồi phải không? Ông nội, đừng nhắc đến cái người đàn bà giả tạo đó nữa. Giả tạo? Niệm Niệm là do ta nhìn nó lớn lên, mày dám nói nó giả tạo? Xem ta có đánh mày không? Lão gia, sân bay đông người quá, chúng ta về trước đi. Bớt giận đi. Châu Thư Niệm, người đàn bà giả tạo này rốt cuộc là cho lão gia uống bộ mê thuốc lú gì khiến ông ấy trước mặt bao nhiêu người đánh tôi? Ông chủ, nói, có chuyện gì? Vừa nhận được tin lão gia đang triệu tập hội đồng quản trị, hình như muốn bãi miễn toàn bộ chức vụ của ngài. Cái gì? Hơn nữa, Châu tiểu thư cũng đến rồi. Châu Thư Niệm, đáng lẽ ra quyết định của ngài chúng tôi phải phục tùng vô điều kiện. Thế nhưng Minh Nhiên dù sao cũng là người thừa kế tương lai của tập đoàn Phó Thị. Nếu hôm nay vội vàng bãi miễn chức vụ của cậu ấy, tin tức này một khi truyền ra ngoài thì giá cổ phiếu... Đúng vậy lão gia, Phó Thị có thể đi đến ngày hôm nay, ngài dĩ nhiên là công lao to lớn, nhưng chúng tôi cũng đều đã dốc hết sức mình, không thể nào chỉ vì chuyện gia đình của ngài mà ảnh hưởng đến tất cả chúng tôi chứ. Sao? Theo ý của các người là thấy Phó Bảo Hoa ta già rồi, không làm chủ được Phó Thị nữa, phải không? Được, nếu tất cả các người đều không đồng ý, vậy ta sẽ đổi cách khác. Bây giờ ta sẽ đem tất cả cổ phần trong tay ta chuyển hết cho cháu dâu của ta, Châu Thư Niệm. Ta nghĩ quyền này lão già này ta vẫn có chứ. Không được ông nội, cháu không thể nhận. Con bé ngốc, ông cho con thì cứ yên tâm mà nhận lấy. Ta xem thử bọn họ ai dám không đồng ý. Cháu không đồng ý.
Ông nội, cháu không đồng ý. Cổ phần là của tôi, muốn cho ai thì cho. Mày có quyền gì mà không đồng ý? Nhưng ông nội, cô ta căn bản không biết gì về kinh doanh. Ông giao phó thị vào tay cô ta. Chẳng phải là ai nói ta để Niệm Niệm quản lý phó thị? Ý của ngài là ta muốn con đi làm thuê cho vợ con. Cái gì? Con không đồng ý. Không đồng ý. Vậy thì tự cút khỏi phó thị. Ta tuyên bố, từ giờ trở đi, Châu Thư Niệm cháu dâu của ta chính là tổng tài mới của tập đoàn phó thị. Phó Minh Nhiên, nguyên tổng tài, sẽ làm trợ lý cho cháu dâu ta. Cái gì? Ông nội, tôi. Niệm Niệm, thằng nhãi này, sau này mà còn dám bắt nạt con muốn phạt nó thế nào thì cứ phạt thế ấy. Ông nội sẽ làm chủ cho con. Ông nội, con xin ông. Bây giờ con thật sự chỉ muốn ly hôn thôi. Phó Minh Nhiên, Châu tổng còn chỉ thị gì nữa không? Phó Minh Nhiên, anh không cần phải dùng giọng điệu này để nói chuyện với tôi. Chuyện hôm nay, trước đó tôi thật sự chẳng biết gì cả. Nhưng anh yên tâm, chuyện của ông nội tôi sẽ đi giải thích rõ ràng. Cũng như vậy, tôi cũng sẽ ly hôn với anh. Nói xong rồi, anh, tôi còn có việc phải làm. Không có việc gì nữa, tôi đi trước. Cái đồ khốn này không nghe mình nói gì cả. Nhìn xem mày làm chuyện tốt gì kia. Lúc trước chính mày thề thốt đảm bảo trước mặt tao và ba mẹ mới để mày tạm thời giữ chức gia chủ Đan gia. Thế mà bây giờ thì sao? Không phải là không có nội loạn sao? Chẳng lẽ đại ca chưa từng nghe qua sóng yên biển lặng thì sóng thần mới càng dữ dội hơn câu này sao? Phó Minh Nhiên coi trọng thể diện đến mức nào mày còn rõ hơn tao. Bây giờ hắn bị một người đàn bà mà hắn căm ghét đuổi xuống đài. Mày nghĩ hắn có thể nhịn được bao lâu? Ý mày là hơn nữa hắn còn có một bà mẹ còn coi trọng thể diện hơn. Mày nói bây giờ chúng ta thả chút bom tấn vào phó thị, mày nghĩ kết quả sẽ thế nào? Đúng vậy. Sao tao không nghĩ ra nhỉ? Cái đầu heo của mày, nếu không phải nể tình anh em cùng cha khác mẹ thì đã đuổi mày ra khỏi nhà từ lâu rồi. Giúp tôi hẹn gặp hai mẹ con nhà họ Châu. Cứ nói tôi có một vụ làm ăn, muốn bàn bạc kỹ lưỡng với họ. Mày là cái thá gì? Dám cản tao? Cút sang một bên. Niệm tỷ. Không sao, cô cứ ra ngoài trước đi. Vương phu nhân, mấy người hùng hổ xông vào văn phòng người khác như vậy là vì công việc hay chuyện riêng? Văn phòng của cô, Châu Thư Niệm, cô còn biết xấu hổ hay không? Cô dám đánh tôi? Dù sao cũng không phải lần đầu. Tôi nhớ hình như lần trước cũng là vì cái miệng của cô không sạch sẽ cho lắm nhỉ cô? Châu Thư Niệm, tôi không muốn nói nhảm với cô. Nói đi, cô muốn thế nào mới chịu rời khỏi con trai tôi, rời khỏi phó thị? Vương phu nhân, hình như bà nhầm rồi. Tôi chưa từng nghĩ đến chuyện bước chân vào phó thị, càng không nghĩ đến chuyện làm tổng tài của phó thị. Cho nên câu trả lời cho vấn đề này có lẽ bà nên đi hỏi ông cụ nhà bà ấy. Cô, còn tôi khi nào sẽ ly hôn với Phó Minh Nhiên? Yên tâm, chỉ cần anh ta đưa đủ số tiền 50 triệu phí luật sư như đã hứa vào văn phòng luật sư, tôi sẽ ký ngay lập tức. Bây giờ hài lòng rồi chứ? Cô, Châu Thư Niệm, cô cứ đợi đấy. Chúng ta đi. Niệm tỷ,
Niệm tỷ. Tỷ sao vậy? Không sao chứ? Khoa cấp cứu. Chúc mừng cô đã có thai. Tôi có thai rồi sao? Từ kết quả xét nghiệm cho thấy cô đã mang thai ít nhất 3 tháng rồi. Những thứ khác cần phải theo dõi thêm mới có thể đưa ra kết luận. Cô giữ kết quả báo cáo này trước. Chúng tôi sẽ giữ bản này. Cảm ơn bác sĩ. 3 tháng. Vậy chắc là của Phó Minh Nhiên. Vào đêm tiệc mừng anh ta về nước, một phát ăn ngay. Sao lại xui xẻo thế này chứ? Angela, cô đúng là ân nhân của văn phòng luật chúng ta đấy. Đúng rồi, nghe nói dạo này hình như cô không đến văn phòng làm việc. Có phải sức khỏe không tốt không? Nếu sức khỏe không tốt thì cứ nghỉ ngơi đi. Khi nào khỏe thì quay lại. Tôi biết rồi sếp. Vậy nhé, tự chú ý nghỉ ngơi. Tôi cúp máy đây. Khủng hoảng của văn phòng luật đã được giải quyết. Nhưng bây giờ tôi... Châu Thư Niệm. Các người. Sao các người lại đến đây? Bớt nói nhảm. Mau ký đi. Đơn ly hôn. Tôi không thể để con tôi vừa sinh ra đã không có cha. Dì ơi, xem cô ta kìa. Dì thấy chưa? Tôi đã nói Châu Thư Niệm này chắc chắn không đơn giản. Bây giờ thì đúng là hối hận rồi. Muốn tôi ly hôn với anh ấy cũng được. Tôi muốn nói chuyện trực tiếp với Phó Minh Nhiên. Không cần đâu, con trai tôi không muốn gặp cô. Ký nhanh lên rồi cút khỏi phó thị. Tôi xem ai dám. Ba. Phó Gia Gia. Niệm Niệm, con yên tâm. Chỉ cần ông nội còn sống sẽ không ai ép con ly hôn. Càng không để ai ép con rời khỏi phó thị. Ba. Niệm Niệm, con nói thật với ông nội đi. Con có thật sự muốn ly hôn với Minh Nhiên không? Chuyện mang thai mình vẫn chưa thể nói với ông nội được. Nếu không thì nhà họ Phó chắc chắn là sẽ không để yên đâu. Ông nội, hay là ông cho con thêm vài ngày nữa để con suy nghĩ kỹ lại. Được rồi, dù con quyết định thế nào thì ông nội cũng ủng hộ con. Alo, con nha đầu kia, mau lăn về đây cho ta. Ba con muốn tự kết liễu. Cái gì? Con trai, con phải nhanh chóng ly hôn với người đàn bà nhà họ Châu đó. Chỉ có như vậy mới có thể gây áp lực với ông nội con để đuổi cô ta ra khỏi phó thị. Vâng, mẹ. Con biết rồi. Người đàn bà này rốt cuộc đang làm cái gì vậy? Không ổn rồi sếp. Châu Kiến Quân gia chủ nhà họ Châu tự kết liễu rồi. Phu nhân, không, Châu tiểu thư đã được đưa vào bệnh viện. Cái gì? Sếp ơi, điều tra thế nào rồi? Hay là ngài tự xem đi. $3 tỷ. Nhà họ Châu không phải vừa mới được nhà họ Đan rót vốn $1 tỷ sao? Sao lại đột nhiên nợ nhiều tiền như vậy? Cụ thể vẫn đang điều tra. Nhưng mà cái gì? Kể từ khi thông tin Châu Kiến Quân tự kết liễu được công khai, vợ ông ta, Lư Quế Cầm và con trai Châu Hiếu Đình đã biến mất. Hơn nữa, chúng tôi còn tìm thấy thứ này trong nhà ông ta. Sau khi xác minh, đây là 5 năm qua, Châu tiểu thư lợi dụng thân phận con dâu nhà họ Phó, lấy từ nhà họ Phó tất cả tiền bạc và tài nguyên, tổng số tiền lên đến hơn 2 tỷ. Hơn nữa, điều kỳ lạ là dường như số tiền này không được dùng cho bản thân Châu tiểu thư, mà ngược lại, 5 năm qua, cuộc sống của Châu tiểu thư lại vô cùng túng thiếu. Thì cũng không thay đổi được bản chất tham lam vô độ của nhà họ Châu, bọn họ. Tình hình bên trong thế nào rồi?
Yên tâm đi Phó Tổng, mẹ con đều không sao. Hai mẹ con, chẳng lẽ Phó Tổng không biết phu nhân của ngài đã có thai được 3 tháng rồi sao? Chẳng lẽ là lần đó? Thôi được rồi Phó Tổng, tôi còn có việc. Xin phép cáo từ trước. Người đàn bà này, tại sao cô ta không nói cho tôi biết? Điều tra, lập tức điều tra rõ ràng cho tôi. Tại sao nhà họ Châu lại đột nhiên nợ nhiều tiền như vậy? Còn nữa, phải lập tức tìm ra hai mẹ con bọn họ cho tôi. Vâng. Mẹ, chuyện này chắc chắn không giấu được bao lâu nữa. Chúng ta vẫn nên nhanh chóng nghĩ cách bỏ trốn thôi. Con nói bây giờ chúng ta có thể trốn đi đâu? Vậy phải làm sao? Tôi hoàn toàn không muốn ở lại cái nơi khỉ ho có gái này nữa. Bây giờ con hãy gọi điện cho cái tên họ Đan đó. Hắn ta chính là chủ mưu của vụ việc này. Nếu chúng ta gặp chuyện, hắn ta cũng đừng hòng sống yên ổn. Nhị thiếu gia, hai mẹ con đó lại gọi điện đến. Ngài xem. Gấp cái gì? Cứ để mặc họ một thời gian. Nhưng họ nói, nếu tối nay mà vẫn không sắp xếp cho họ rời đi, thì cũng sẽ kéo ngài xuống nước. Dám đe dọa tôi sao? Vậy ngài xem, có cần tôi tìm người xử lý họ không? Tạm thời không cần. Tôi giữ họ lại, còn có việc khác cần dùng đến. Lão gia, đi từ từ thôi, chú ý sức khỏe. Ông nội, sao ông lại đến đây? Niệm niệm của ông ơi. Chuyện này là sao vậy? Ông chủ, không hay rồi. Bên ngoài. Lão gia, nói, có chuyện gì vậy? Bên ngoài có một đám người đến, nói là chủ nợ của nhà họ Châu đến tìm Châu tiểu thư đòi tiền. Bảo vệ đâu? Bảo vệ làm gì vậy? Ông chủ, người đến bên ngoài quá đông, bảo vệ hoàn toàn không cản được. Hơn nữa, người cầm đầu là ai? Là mẹ kế và anh kế của Châu tiểu thư. Cái gì? Đi ra ngoài với ta xem nào. Mọi người mau nhìn xem, Phó đại thiếu gia ra rồi kìa. Trả tiền. Các người đang làm cái gì vậy? Trả tiền mau. Lưu phu nhân, nể mặt bà là mẹ của Châu thư niệm, chuyện tối nay ta có thể bỏ qua, nhưng xin bà hãy lập tức đem những người này từ đâu đến thì đưa về đó. Phó đại thiếu gia, ngài thật oan uổng cho tôi quá. Nhiều ông chủ thế này, sao có thể là một bà già như tôi nói gọi là gọi được chứ? Thật là... Được, nếu đã vậy, vậy tôi chỉ có thể làm theo cách của riêng tôi. Vân Phi, gọi cho bộ phận an ninh của Phó thị. Trong vòng 5 phút, tất cả tập hợp đến đây. Vâng. Ông chủ Phó, tôi khuyên anh tốt nhất là đừng gọi cuộc điện thoại này. Nếu không, hậu quả đó anh có thể không gánh nổi đâu. Anh là Đan Hạo Kiệt nhà họ Đan. Thật không ngờ, Phó đại thiếu gia danh tiếng lừng lẫy, vậy mà vẫn còn nhớ một nhân vật nhỏ bé như tôi. Thật sự khiến tôi cảm thấy vui mừng. Lời anh vừa nói là ý gì? Vị này là phóng viên hàng đầu của đài truyền hình Giang Thành. Không được quay. Nói đi, anh rốt cuộc muốn làm gì? Chẳng phải rõ ràng lắm rồi sao? Chẳng lẽ nợ là phải trả? Phó đại thiếu gia không biết chữ sao? Đây chính là 3 tỷ đô la Mỹ đấy. Cho dù là Phó gia muốn một lần bỏ ra số tiền lớn như vậy, cũng nhất định sẽ tổn thương nguyên khí. Huống chi Phó Minh Nhiên và Châu thư niệm hiện tại đang bất hòa như nước với lửa. Cậu nghĩ cậu ta có thể đồng ý sao? Trước đây thì đương nhiên là không. Nhưng bây giờ, Đan tiên sinh, Phó Minh Nhiên, Châu gia nợ chúng tôi 3 tỷ đô la Mỹ là do Phó gia anh trả, hay là chúng tôi vào trong nói chuyện trực tiếp với Phó đại phu nhân của anh đây? Ông chủ bác sĩ dặn rồi, Châu tiểu thư hiện tại cần tĩnh dưỡng, nếu không nguy cơ sảy thai rất cao. 3 tỷ còn con, Phó gia tôi gánh nổi. Chuyện của Châu gia tôi không cần làm phiền Phó tiên sinh.
Sao cô lại ra ngoài? Nếu tôi không ra ngoài, chẳng phải để bọn họ coi thường Châu gia chúng tôi sao? Giỏi, quả không hổ danh là luật sư giỏi nhất Giang Thành. Lời này nói thật lợi hại. Tuy nhiên, có vay có trả là lẽ thường tình, đạo lý này cô nên hiểu chứ. 3 tỷ, lại còn là đô la Mỹ. Thể diện của Châu gia chúng tôi từ bao giờ mà lớn đến thế này? Có thể trước đây nhà họ Châu không có mặt mũi lớn đến vậy, nhưng bây giờ Châu tiểu thư nắm trong tay tập đoàn Phó Thị 35% cổ phần. Đừng nói là 3 tỷ, dù có gấp đôi lên nữa, tôi nghĩ bọn họ cũng sẽ bằng lòng cho vay thôi. Vậy thì thật ngại quá, có lẽ sẽ khiến đàn đại thiếu gia thất vọng rồi. Ý cô là gì? Cái này là do tôi ký kết hiệp nghị chuyển nhượng cổ phần. Tôi không chỉ trả lại toàn bộ cổ phần cho Phó lão gia, đồng thời cũng từ bỏ chức vụ tổng giám đốc tập đoàn Phó Thị. Nếu anh không tin, cứ việc đi kiểm tra. Cái này không thể nào. Đây là 35% cổ phần của tập đoàn Phó Thị, cô có nó, tức là có cả tập đoàn Phó Thị. Sao cô có thể dễ dàng trả nó lại như vậy? Trong mắt anh, có lẽ tiền là thứ quan trọng nhất, nhưng trong mắt tôi, có rất nhiều thứ mà tiền không thể mua được. Đương nhiên, với loại người nham hiểm xảo trá, thích đâm sau lưng người khác, loại tiểu nhân đắc ý như anh, tất nhiên là không thể hiểu được. Không, cô lừa tôi. Cô lừa tôi. Còn về hiệp nghị thứ hai này, là thỏa thuận ly hôn giữa tôi và Phó Minh Nhiên tiên sinh, tổng tài tập đoàn Phó Thị. Từ nay về sau, tôi Châu Thư Niệm với Phó Minh Nhiên, với nhà họ Phó sẽ không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Châu Thư Niệm, cô không có nhà họ Phó chống lưng thì lấy gì trả nợ cho chúng tôi? Cô định dùng mạng của mình để trả sao? Mạng tôi dám đưa, anh dám lấy không? Cô Châu Thư Niệm, tôi cảnh cáo cô đừng làm loạn nữa. 3 tỷ còn con, nhà họ Phó tôi gánh nổi. Đúng vậy, Châu tiểu thư, dù cô không nghĩ cho mình, cũng phải nghĩ cho đứa bé trong bụng chứ. Thì ra Phó Minh Nhiên quan tâm đến tôi chỉ là vì tôi mang thai con của anh ta. Phó tiên sinh, đa tạ ý tốt của anh, nhưng tôi đã nói rồi, bây giờ tôi với anh, với nhà họ Phó, với tập đoàn Phó Thị không còn bất cứ quan hệ gì nữa. Cô, vậy nên xin anh tự trọng. Đồ đàn bà ngu ngốc. Châu tiểu thư, dù thế nào đi nữa thì nhà họ Châu các người nợ tiền chúng tôi là sự thật. Cho dù cô và nhà họ Phó không còn quan hệ, cô cũng nên cho chúng tôi một câu trả lời chứ. Hay là nhà họ Châu các người muốn trở thành trò cười cho cả Giang Thành? Nhà họ Châu tôi sống ngay thẳng, trong sạch. Nợ nhà họ Châu tôi nhận. Việc trả nợ vẫn cần thêm thời gian, nhưng cụ thể cần bao lâu tôi không thể đảm bảo với các vị. Phần còn lại các vị muốn làm gì, tôi không có quyền can thiệp. Trong số các vị, chắc hẳn có không ít người là chủ nợ cá nhân của ba tôi, đúng không? Câu này là ý gì? Không có ý gì, chỉ là với tư cách một luật sư, đơn thuần nhắc nhở các vị một chút. Nếu còn nợ trong hôn nhân phát sinh với bên thứ ba, quan hệ nợ cá nhân, bất kể người đó có mất mạng hay không, thì người phối ngẫu của họ đều có nghĩa vụ trả khoản nợ còn lại. Còn lại nên làm thế nào? Chắc không cần tôi phải dạy các vị chứ. Trả tiền, trả tiền, trả tiền, trả tiền. Các người đừng lại đây. Cổ phần của Châu Thị đều ở chỗ con tiện nhân đó rồi. Các người tìm tôi cũng vô ích thôi. Đúng vậy, Châu Thị đã phá sản rồi. Cổ phần chẳng khác nào tờ giấy lộn. Hơn nữa, Châu tiểu thư là luật sư nổi tiếng ở Giang Thành. Cô ấy đã nói rồi, vợ có nghĩa vụ trả khoản nợ cá nhân của chồng. Vậy thì đương nhiên là tìm cô rồi. Trả tiền. Các người đừng qua đây. Các người đừng qua đây. Hiếu Đình, mau tới giúp mẹ. Mẹ, bà là vợ của lão già đó. Tôi chỉ là con riêng, không liên quan đến tôi. Chuyện nợ nần thì tìm bà ta. Hiếu Đình, con Châu Thư Niệm, đồ tiện nhân khốn nạn, mày sẽ mất không yên thân đâu. Khốn nạn. Ba yên tâm, con nhất định sẽ tìm ra sự thật. Nửa năm sau,
Ông chủ. Đều ở đây rồi sao? Vâng. Tổng cộng 78 doanh nghiệp. Tổng cộng 2 tỷ 7 đô la Mỹ. Trong đó, đan gia chiếm 90%. Báo cáo chi tiết nợ. Đan gia này thật là giỏi tính toán. Đúng rồi. Châu Thư Niệm dạo này đang làm gì? Từ sau lần trước, cô ấy đã tự mở một văn phòng luật sư. Đúng rồi. Chiều nay, cô ấy vừa có một phiên tòa. Nếu xem giờ thì chắc cũng sắp kết thúc rồi. Bụng đã to như vậy rồi mà vẫn còn đang xử án. Niệm tỷ, vụ án khó nhằn như vậy mà tỷ cũng thắng được. Quả thật xứng danh là luật sư số 1 về vụ án ly hôn ở Giang Thành của chúng ta. Cô đúng là khéo miệng. Niệm tỷ, tỷ đợi ở đây một lát, tôi đi lấy xe. Dừng tay. Đồ khốn nạn, dám phá hỏng chuyện tốt của tao. Tao phải lấy mạng mày. Đưa tên điên này đến đồn cảnh sát cho tôi. Phó Minh Nhiên. Phó Minh Nhiên. Ông chủ. Ông chủ. Đồ ngốc này. Bây giờ tôi chính là chủ nợ duy nhất. Chẳng lẽ cô muốn tôi mất trắng sao? Không phải đã nói là không cần anh lo rồi sao? Sao anh ngốc vậy? Tôi mặc kệ cô. Ai thèm lo cho cô. Cho nên cô phải sống cho tốt. Bởi vì đây là thứ cô nợ tôi. Phó Minh Nhiên. Phó Minh Nhiên. Tiêu trợ lý gọi xe cấp cứu. Gọi nhanh lên. Được, tôi đi ngay. Phó Minh Nhiên. Phó Minh Nhiên ơi. Sao anh ngốc thế? Minh Nhiên ca. Minh Nhiên ca. Anh còn tìm tôi làm gì? Nghe giọng Lương tiểu thư hình như có hiểu lầm gì với tôi. Thì phải, hiểu lầm. Đan Hạo Lộ, đừng tưởng tôi không biết. Anh muốn lợi dụng tôi, hạ nhà họ Phó. Đúng vậy, tôi muốn hạ nhà họ Phó. Nhưng mà nếu nhà họ Phó không sụp đổ thì làm sao Phó Minh Nhiên có thể toàn tâm toàn ý ở bên cô chứ? Ý anh là gì? Với tính cách của Phó Minh Nhiên, nếu Phó gia sụp đổ, hắn chắc chắn sẽ không cam tâm. Trong lúc mà đại thụ đổ xuống, khỉ vượn tứ tán, chỉ có Lương gia các người mới là hy vọng duy nhất lật ngược tình thế. Đến lúc đó, Phó Minh Nhiên chẳng phải sẽ mặc cho tiểu thư Lương gia ngươi tùy ý xử trí hay sao? Nghe nói Châu Thư Niệm đang ở trong tay cô phải không? Anh muốn làm gì? Lương tiểu thư, cô gọi tôi. Mang canh lên lầu đi. Nhớ kỹ, cô nhất định phải tận mắt nhìn thấy người phụ nữ đó uống hết canh. Vâng, Lương tiểu thư. Phó Minh Nhiên, chúng ta rõ ràng đã ly hôn rồi. Tại sao anh vẫn cứ ngốc nghếch như vậy? Tiểu thư, đây là canh vừa mới hầm cho cô. Được rồi, để đó đi. Còn việc gì khác không? Tiểu thư, canh này phải uống nóng mới tốt. Buông tôi ra. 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 Dừng tay. Đại thiếu gia. Các người làm gì vậy? Minh Nhiên ca ca, không phải anh đang ở bệnh viện sao? Sao đột nhiên lại? Cút. Niệm Niệm. Phó. Niệm Niệm. Niệm Niệm. Niệm Niệm. Nói đi, ai sai khiến cô làm vậy?
Có phải là cô ta không? Phó lão gia, oan uổng quá. Sao tôi có thể lấy mạng con của Minh Nhiên ca ca chứ? Đúng vậy ba. Chăn chăn từ trước đến nay luôn ngoan ngoãn. Bát canh này đều đã được bác sĩ kiểm tra rồi. Ngoài bát này ra, những thứ khác không vấn đề gì. Ta hỏi cô ta, các người xen mồm vào làm gì? Không, không ai sai khiến tôi. Không chịu nói phải không? Được. Người đâu? Lão gia, tìm người bẻ gãy xương của nó, từng cái một cho ta. Lão già ta hôm nay muốn xem thử miệng của nó có thể cứng đến bao giờ. Vâng. Không. Đừng, là cô ta. Là cô ta sai khiến tôi, đừng nói bậy. Phó lão gia, tôi không có. Dẫn đi. Phó lão gia, ông đừng nghe con tiện nhân đó nói bậy. Cô ta chính là... Nếu không phải ta nể mặt tình nghĩa bao năm của hai nhà họ Phó và họ Lương, hôm nay ta sẽ đánh nát ngươi. Thôi được rồi, cô đi đi. Sau này đừng đến Phó gia chúng tôi nữa. Phó gia chúng tôi không hoan nghênh cô. Đừng mà, Phó gia gia. Đừng, con thật sự rất yêu Minh Nhiên ca ca. Con không thể sống thiếu anh ấy, Phó gia gia. Dì Vương ơi, dì Vương cứu con với. Ngươi... Bác sĩ, tình hình cháu dâu tôi hiện giờ thế nào rồi? May mà phát hiện kịp thời. Đứa bé đã được giữ lại. Tuy nhiên cái gì? Thể trạng của Châu tiểu thư khá yếu. Trải qua biến cố này, khi sinh nở, xác suất khó sinh khá cao. Cho nên, mọi người cần chuẩn bị tâm lý trước. Cái gì? Chẳng lẽ không còn cách nào giải quyết hay sao? Gia Gia, con ơi. Gia Gia xin lỗi con. Không sao đâu Gia Gia. Nhị thiếu gia, Lương tiểu thư cô ấy thất bại rồi. Không ngờ Châu Thư Niệm sống dai thật. Ngoài ra, lão gia bên kia cũng vì Phó gia chậm chạp chưa có nội loạn nên rất bất mãn với ngài. Đại thiếu gia cũng đã xin phía hội đồng quản trị chuẩn bị luận tội ngài trước vị gia chủ. Giờ ta đã ngồi vào vị trí này rồi, muốn ta xuống sao? Mơ đi. Đúng rồi, hai mẹ con kia giờ thế nào rồi? Theo lệnh của ngài, vẫn luôn giam giữ nuôi con chó nửa năm rồi. Cũng đến lúc để nó làm chút gì đó cho chủ nhân. Phó Minh Nhiên ơi Phó Minh Nhiên, bản thân bị thương mà không chịu nghỉ ngơi cho đàng hoàng vì giọt máu của Phó gia các người. Ngươi cũng thật là liều mạng. Tỉnh rồi sao? Thế nào? Có đói không? Cháo tôi nấu cho cô nè. Ngươi nấu cháo? Thái độ gì đây hả? Cứ như tôi là kẻ tàn phế không bằng. Từ nhỏ cơm bưng nước rót, một công tử bột nhà giàu vậy mà cũng biết nấu cháo cơ. Cháo này chắc ăn xong là Tào Tháo đuổi đó. Nào, tôi đút cho cô. Không cần. Ngoan nào, chỉ một miếng thôi. Đây là tôi cực khổ mất cả buổi sáng nấu cho cô đó. Nể mặt tôi chút đi. Sao rồi? Không ngon hả? Không thể nào, tôi rõ ràng làm theo công thức mà. Vậy thì có lẽ là bước nào đó bị sai rồi. Đợi tôi chút, tôi làm lại cho cô bát khác.
Châu Thư Niệm, cô nhìn xem đây là đâu? Mộ Châu Kiến Quân, mộ của ba tôi. Cô em gái thân mến, nghe cho rõ đây. Tôi chỉ cho cô một tiếng. Nhớ kỹ, chỉ được mình cô đến thôi. Nếu không, tôi không ngại cho ba cô tan xương nát thịt đâu. The film was translated and narrated by M Media. Sao có thể chứ? Ta làm theo công thức mà. Lẽ nào ta cho nhầm muối thành đường rồi? Lần này thử lại xem, ắt hẳn được rồi. Niệm niệm. Niệm niệm. Vân Phi, lập tức đem con ngố đó về cho ta. Ông chủ, thế nào, có tin tức gì chưa? Tìm, tiếp tục tìm cho ta, dù thế nào cũng phải tìm được con ngu ngốc đó cho ta. Được. Ông chủ, giọng nói trong video hình như là Châu Hiếu Đình. Châu Hiếu Đình, điều tra, nhất định phải điều tra rõ ràng cho ta. Vâng. Còn nữa, chuẩn bị cho tôi 100 triệu đô la Mỹ. Tôi không thể để Niệm Niệm gặp chuyện được. Vâng, đừng phí công nữa. Cô ấy sẽ không sao đâu. Đan Hạo Lộ, là anh. Phó tổng, bạn học cũ gặp nhau, chẳng lẽ không định mời tôi một ly sao? Cứ Niệm Niệm, gọi mãi Niệm Niệm. Đó chẳng phải nhờ có tôi sao? Nếu không phải lúc trước tôi bỏ thuốc vào rượu của cô ta, lại làm sao có thể trở thành thiếu phu nhân Phó gia chứ? Nhưng mà mẹ, Đan Hạo Lộ bên đó thật sự không sao chứ? Chỉ một tiếng thôi mà. Đợi hắn ta kịp phản ứng, chúng ta đã sớm ngồi lên máy bay xuất ngoại rồi. Thật sao? Tôi dựa vào cái gì mà tin tưởng anh? Trợ lý. Alo, sự việc làm tới đâu rồi? Gửi video qua đây. Kẻo Phó tổng không tin lời tôi nói. Vâng, nhị thiếu gia. Nói đi. Rốt cuộc muốn tôi làm gì? Nói chuyện làm ăn với người thông minh như Phó tổng đây thật là sảng khoái. Phó tổng, phần anh. Chỉ cần ký vào văn kiện này, tôi tự khắc sẽ để Tôn phu nhân an toàn trở về nhà. Bây giờ có thể thả người chưa? Phó đại thiếu gia đối với Tôn phu nhân thật là tình sâu nghĩa nặng. Tôi thật sự hâm mộ. Nhưng mà anh tưởng như vậy là kết thúc rồi sao? Bây giờ toàn bộ phó thị đều là của anh rồi. Anh rốt cuộc còn muốn tôi làm gì nữa? Nhân phẩm. Năm đó tôi đã nỗ lực như vậy, cật lực ngày đêm. Mà tại sao? Tại sao mỗi lần đều là anh đứng nhất? Còn tôi chỉ có thể làm nền cho anh. Nhanh lên, nhất định phải nhanh lên. Tìm thấy rồi. Triệu tập tất cả mọi người, lập tức xuất phát. Vâng. Tiêu Vân Phi đã tìm thấy rồi. Vậy thì sao? Anh nói nhiều như vậy, rốt cuộc muốn tôi làm gì? Quỳ xuống. Tao muốn mày quỳ xuống cho tao. Sám hối với tao. Sám hối tất cả những gì mày đã làm. Tao còn muốn mày thừa nhận mày vĩnh viễn cũng không bằng tao. Đan Hạo Lộ,
Tuy anh đã nói nhiều như vậy, nhưng tôi vẫn không nhớ ra anh là ai. Nhưng anh nghĩ bắt tôi quỳ xuống cho anh xứng sao? Được, anh có thể không quỳ, nhưng đừng quên Châu Thư Niệm vẫn còn trong tay tôi. Anh thật sự muốn cô ấy mất mạng sao? Kẻ muốn lấy mạng đàn bà của Phó Minh Nhiên tôi còn chưa ra đời đâu. Anh thật sự không sợ tôi hạ lệnh truy sát xử Châu Thư Niệm sao? Trợ lý, alo, chuyện gì vậy? Nhị thiếu gia, chúng tôi đã thất bại rồi. Cái gì? Đan Hạo Lộ, anh bị tình nghi các tội danh như bắt cóc, hại người. Mời anh đi theo chúng tôi. Đan Hạo Lộ, tôi vẫn không nhớ ra anh rốt cuộc là ai. Nhưng năm đó anh không bằng tôi, bây giờ cũng vẫn thua tôi thôi. Đã lâu như vậy rồi, sao vẫn không có chút tin tức nào vậy? Ra, ông nhất định phải tin Niệm Niệm. Cô ấy, Thư Niệm nhất định sẽ không sao đâu. Phòng sinh mổ. Ai là người nhà của sản phụ? Là tôi. Cho hỏi, vợ tôi bây giờ tình hình thế nào rồi? Sản phụ do thể lực không chống đỡ nổi, dẫn đến lực co bóp tử cung không đủ, hiện tại cần phải tiến hành phẫu thuật ngay lập tức. Mời anh nhanh chóng ký tên. Y tá, điều này là có ý gì? Nói đơn giản là anh chọn giữ mẹ hay giữ con? Giữ con. Y tá, chúng tôi giữ con. Minh Nhiên, con nghe mẹ. Vợ mất rồi có thể tìm lại. Hương hỏa nhà họ Phó chúng ta không thể nào đứt đoạn được. Không, nếu bắt tôi phải lựa chọn giữa Niệm Niệm và đứa con trong bụng, tôi tình nguyện chọn Niệm Niệm.